Chào người anh em. Tôi biết bạn đang mệt mỏi. Mệt mỏi vì phải chạy theo những kỳ vọng của người khác. Mệt mỏi vì tâm trí lúc nào cũng như một bãi chiến trường đầy những lo âu và những tiếng nói ồn ào. Có một sự thật cay đắng mà không ai muốn nói cho bạn biết. Thế giới này không muốn bạn suy nghĩ một cách tỉnh táo và sắc bén đâu. Bởi vì nếu bạn làm được điều đó, dù chỉ trong 10 giây thôi, bạn sẽ lập tức rũ bỏ tất cả những thứ đang âm thầm giết chết bạn mỗi ngày. Bạn sẽ không còn hạ mình để xin xỏ sự công nhận từ những kẻ vốn dĩ chẳng coi bạn ra gì. Bạn sẽ không còn phí lời giải thích với những người luôn cố tình hiểu sai ý bạn. Và quan trọng nhất, bạn sẽ không bao giờ đánh đổi sự bình yên trong tâm hồn để lấy vài lời khen ngợi nhất thời, hay tự xé nát tâm trí mình chỉ để vừa vặn với một phiên bản mà xã hội mong muốn. Bạn có thấy mình đang ở trong một mê cung cảm xúc không? Một mê cung được thiết kế tinh vi để giữ bạn luôn bận rộn, luôn sợ hãi và luôn có thể dự đoán được. Nhưng hãy nghe tôi nói này. Khoảnh khắc mà tâm trí bạn trở nên tĩnh lặng và sắc bén, bạn sẽ trở nên cực kỳ nguy hiểm đối với những kẻ muốn thao túng bạn. Sự sáng suốt sẽ như một ngọn lửa, thiêu rụi mọi lớp mặt nạ của sự gấp gáp giả tạo, sự trung thành mù quáng và những tình cảm diễn kịch. Bây giờ, tôi muốn bạn tự hỏi lòng mình thật nghiêm túc. Có bao nhiêu quyết định trong đời bạn thực sự là của chính bạn? Và có bao nhiêu thứ là do bạn thừa kế từ cha mẹ, bị ép buộc bởi đám đông, hay đơn giản là làm theo vì sợ bị đánh giá? Việc này không phải là cố gắng nghĩ nhiều hơn đâu, mà là học cách nghĩ sạch. Đó chính là cốt lõi của một người bản lĩnh. Không phải là sự thờ ơ lạnh lùng, mà là sự thật có kỷ luật. Nó là việc bóc tách từng lớp ảo tưởng cho đến khi những suy nghĩ đó thực sự thuộc về bạn một lần nữa. Nếu bạn đã quá chán nản với việc sống theo kiểu phản ứng, bị cai trị bởi những tiếng ồn bên ngoài, thì đây chính là nơi sự thay đổi bắt đầu. Hãy coi việc lắng nghe những điều này như một hành động nổi loạn thầm lặng. Một tín hiệu gửi đến phiên bản tương lai của chính bạn rằng bạn đã chọn sự sáng suốt thay vì hỗn loạn. Bạn chọn kỷ luật thay vì sự sao nhãng. Và bạn chọn một tâm trí mà không ai có thể âm thầm kiểm soát được. Hầu hết mọi người tin rằng họ đang suy nghĩ, nhưng thực tế họ chỉ đang phản ứng mà thôi. Sự khác biệt này tuy nhỏ nhưng sức mạnh của nó lại vô cùng khủng khiếp. Một suy nghĩ thực thụ là sự chủ động. Nó được xây dựng, được định hình, được kiểm tra và được sở hữu bởi chính bạn. Còn phản ứng là thứ gì đó nhanh, tự động và hầu như luôn vô hình. Nó đeo lớp mặt nạ của suy nghĩ, nhưng bên dưới chỉ là những tiếng vang của cảm xúc. Khi ai đó lớn tiếng, bạn lập tức xù lông phòng thủ. Khi một lựa chọn xuất hiện, bạn cảm thấy lo lắng thắt nghẹt lại và thế là bạn né tránh. Bạn tự nhủ với bản thân rằng mình đang thông minh, đang thận trọng, đang có chiến lược. Nhưng nếu bạn lần mò lại gốc rễ, đó chẳng phải là một quyết định. Đó là một phản ứng bị kích hoạt bởi một tia cảm xúc đang giả vờ làm sự sáng suốt. Chúng ta đang sống trong một thế giới khuyến khích tốc độ, chứ không phải chiều sâu. Trong cái tốc độ chóng mặt đó, không có chỗ cho sự dừng lại. Mọi thứ đều được gắn mác là khẩn cấp, là ồn ào. Nhưng sự sáng suốt không bao giờ tồn tại trong sự hỗn loạn. Một người suy nghĩ sắc bén sẽ không bao giờ vội vàng. Họ lùi lại một bước và tự hỏi, cảm giác này đến từ đâu? Mình đang mặc định điều gì ở đây vậy? Tôi biết, hầu hết mọi người chẳng bao giờ đặt ra những câu hỏi đó. Họ không bao giờ nghi ngờ cái tiếng nói vang vọng bên trong đầu mình. Họ mặc định đó là tiếng nói của chính họ. Nhưng sự thật thường cay đắng hơn nhiều. Đó có thể là giọng nói của một người cha, người mẹ mà bạn vẫn luôn cố gắng làm hài lòng. Đó có thể là nỗi sợ hãi từ đám đông mà bạn chưa bao giờ dám đối mặt. Hoặc đó là một niềm tin mà bạn đã vô tình hấp thụ mà chưa bao giờ được bạn cho phép. Nếu không nhận ra điều này, tâm trí bạn sẽ trở thành một sân khấu cho những câu chuyện của người khác, ngoại trừ chính bạn. Một người anh đi trước đã từng dạy rằng cảm xúc không phải là vấn đề. Vấn đề nằm ở những cảm xúc mà chúng ta chưa bao giờ kiểm chứng. Không phải sự vật khiến chúng ta đau khổ, mà là cách chúng ta nhìn nhận về chúng. Câu nói đó chứa đựng một loại tự do tàn nhẫn. Bởi vì nếu cách nhìn của bạn tạo ra nỗi đau, thì sự sáng suốt của bạn có thể tiêu diệt nó. Nhưng trước tiên, bạn phải sống chậm lại đủ để thấy cái gì đang thực sự cầm lái cuộc đời mình. Đừng giống như đám đông ngoài kia. Họ cảm thấy giận dữ và mặc định rằng ai đó đã gây ra nó. Họ cảm thấy xấu hổ và mặc định rằng mình xứng đáng bị như vậy. Họ cảm thấy lo lắng và mặc định rằng có điều gì đó đáng sợ sắp xảy ra. Nhưng mọi cảm xúc đó đều bắt đầu từ một niềm tin. Và nếu niềm tin đó bị lỗi, thì cảm xúc đó sẽ dẫn bạn đi vào ngõ cụt. Sẽ không có sự sáng suốt nào trong cái vòng lặp đó cả. Chỉ có sự lặp lại của những cuộc tranh cãi cũ, những lần suy sụp giống hệt nhau và những hối tiếc không bao giờ dứt. Vậy mà người ta vẫn gọi đó là cuộc sống. Nhưng nếu bạn không biết gốc rễ của những phản ứng của mình,
Làm sao bạn có thể nói rằng những lựa chọn đó là của bạn? Hãy nghĩ về những lần bạn ra quyết định chỉ để tránh sự khó chịu. Biết bao nhiêu lần bạn đồng ý làm một việc chỉ vì cảm thấy tội lỗi. Biết bao nhiêu lần bạn im lặng không phải vì bạn đồng ý, mà vì cơ thể bạn sợ sự phản đối. Đó không phải là lựa chọn. Đó là sự sinh tồn được ngụy trang bằng phép lịch sự. Theo thời gian, thói quen đó trở thành tính cách của bạn. Bạn không hề điềm tĩnh, bạn chỉ đang rèn luyện bản thân để kìm nén ngọn lửa bên trong. Bạn không hề thiếu quyết đoán, bạn chỉ đang nhầm lẫn giữa sự khó chịu và sự nguy hiểm. Vậy thì suy nghĩ thực sự trông như thế nào? Nó giống như một sự căng thẳng, giống như một sức kháng cự. Nó là việc sống chậm lại khi mọi thứ xung quanh đang tăng tốc. Điều này cực kỳ khó chịu vì sự sáng suốt đòi hỏi sự đối đầu trực diện. Bạn phải đối mặt với chính mình trong gương. Không phải phiên bản được xã hội chấp nhận, mà là phiên bản vẫn đang mang theo những vết thương cũ, những nỗi sợ cũ và những lập trình lỗi thời. Bạn phải trở nên thành thật một cách tàn nhẫn với những cơ chế vận hành bên trong mình. Tại sao một số người nhất định lại khiến bạn dễ nổi nóng đến thế? Tại sao bạn luôn né tránh những cuộc trò chuyện quan trọng? Tại sao bạn cứ lặp lại những sai lầm cũ ngay cả khi bạn biết rõ kết cục? Sự sáng suốt bắt đầu hình thành khi bạn ngừng đổ lỗi cho thế giới về những phản ứng của mình và bắt đầu đặt câu hỏi về nguồn gốc của chúng. Đừng làm điều này để trừng phạt bản thân, hãy làm để giải phóng bản thân. Bởi vì khoảnh khắc bạn nhận ra phản ứng của mình không phải là lời phán xét cuối cùng, mà chỉ là điểm bắt đầu, bạn sẽ lấy lại được quyền kiểm soát. Bạn ngừng trở thành một con rối cho những điều kiện cũ của chính mình. Bạn ngừng trao đi quyền lực trong mọi cuộc hội thoại, mọi cuộc tranh luận, mọi quyết định. Bạn ngừng để cảm xúc thay mình chọn lựa. Bạn bắt đầu tạo ra một không gian giữa kích thích và phản ứng. Và trong không gian đó, tâm trí bạn sẽ thực sự thuộc về bạn một lần nữa. Nhưng bạn phải nhớ điều này. Sự sáng suốt không bao giờ la hét, nó chỉ thì thầm. Nó mời gọi bạn quan sát mà không vội vàng kết luận. Nó cho bạn thấy rằng tâm trí không phải là một bãi chiến trường để chinh phục cảm xúc, mà là một vùng đất cần được thấu hiểu. Đó mới là con đường của người bản lĩnh. Không phải là triệt tiêu cảm xúc, mà là nhìn thấu chúng. Để bóc tách cái ảo tưởng rằng xung năng đầu tiên của bạn luôn đúng. Thực tế là hầu hết thời gian, xung năng đầu tiên là thứ ồn ào nhất nhưng lại kém khôn ngoan nhất. Suy nghĩ thực thụ yêu cầu bạn phải chờ đợi. Yêu cầu bạn lùi lại, quan sát cách cơ thể mình căng lên, hơi thở ngắn lại, suy nghĩ chạy loạn xạ. Và rồi, chỉ sau đó bạn mới phản hồi bằng ý chí, chứ không phải bằng phản xạ. Công việc này chẳng dễ dàng gì đâu. Thật khó để nói cho chính mình nghe sự thật khi cả đời bạn đã được xây dựng xung quanh việc lảng tránh nó. Nhưng mỗi khi bạn chọn sự nhận thức thay vì chế độ lái tự động, bạn đang xây dựng một thứ gì đó không thể lay chuyển bên trong mình. Bạn sẽ không còn là người cần thế giới phải thay đổi để tìm thấy sự bình yên. Bạn trở thành người mang theo sự sáng suốt đi xuyên qua sự hỗn loạn. Và loại sáng suốt đó không chỉ là một trạng thái tâm trí, nó là một hình thái sức mạnh. Lặng lẽ, khiêm nhường nhưng không thể lay chuyển. Vì vậy, lần tới khi bạn cảm thấy thôi thúc muốn phản ứng, muốn phòng thủ, muốn rút lui hay muốn đả kích ai đó, hãy dừng lại, chỉ một giây thôi. Tự hỏi mình xem cái này là của mình hay là mình được thừa kế từ ai khác. Đây là sự thật hay chỉ là một thói quen? Một khoảnh khắc tĩnh lặng đó có thể là ranh giới giữa việc lặp lại quá khứ và việc kiến tạo tương lai của bạn. Và đó chính là món quà lớn nhất mà sự sáng suốt mang lại cho bạn. Sức mạnh để phản hồi thay vì chỉ phản ứng. Để lựa chọn thay vì chỉ tuân theo. Để suy nghĩ thay vì chỉ cảm nhận. Khi bạn làm được điều đó một cách nhất quán, cuộc đời bạn không còn là một bộ sưu tập những phản ứng vụn vặt nữa. Nó bắt đầu trở thành một bản đồ mà chính bạn đang định hướng. Bởi vì suy nghĩ sắc bén không chỉ là đưa ra những lựa chọn tốt hơn. Nó là về việc trở thành một người không cần phải được giải cứu khỏi chính tâm trí của mình. Trong một thế giới đầy những tiếng ồn ào, đó là một loại tự do cực kỳ hiếm hoi. Hãy đăng ký kênh ngay lúc này để chúng ta không lạc mất nhau trên hành trình rèn luyện bản lĩnh sống này nhé. Hãy quan sát thật kỹ, bạn sẽ thấy nó xảy ra gần như mỗi ngày, ngay bên trong bạn chứ không phải ở đâu xa xôi ngoài kia. Bạn cảm thấy một sự thôi thúc, một tia lửa, một cảm giác gấp gáp đột ngột hiện lên. Có thể đó là sự hấp dẫn với một ai đó, cũng có thể là sự lo âu hay sự phấn khích được ngụy trang dưới cái tên định mệnh. Nhưng bất kể nó là gì, nó luôn tấn công trước, rất nhanh và rất ồn ào. Và khi đó, tâm trí bạn bắt đầu cuống cuồng tìm cách giải thích cho nó có vẻ hợp lý. Bạn không bắt đầu bằng lý trí, bạn bắt đầu bằng cảm xúc, rồi lý trí mới lết theo sau để tìm lý do bào chữa cho lựa chọn mà cơ thể bạn đã lỡ thực hiện từ trước. Tôi cảm thấy đúng, nên chắc chắn nó có ý nghĩa gì đó, bạn tự nhủ như vậy.
Nhưng nếu cái cảm giác đó không phải là sự khôn ngoan thì sao? Nếu cái gọi là trực giác đó thực chất chỉ là sự quen thuộc, và sự quen thuộc đó lại bắt nguồn từ những vết thương cũ kỹ nhất của bạn thì sao? Có một sự thoải mái kỳ lạ trong những gì chúng ta đã biết, ngay cả khi cái chúng ta biết là nỗi đau. Bạn có thể thấy mình bị thu hút bởi những người nhắc bạn nhớ về quá khứ, không phải vì đó là tình yêu, mà vì đó là thứ bạn dễ nhận diện nhất. Bạn cảm thấy cần phải chớp lấy một cơ hội ngay lập tức, không phải vì nó đúng, mà vì bạn đang sợ bị bỏ lại phía sau. Bạn nghĩ mình đang sống theo bản năng, nhưng thực ra bạn đang bị nỗi sợ dẫn dắt. Và khi nỗi sợ cầm lái, lý trí sẽ không phản kháng, nó sẽ hợp tác. Nó đeo lên một chiếc mặt nạ và kể cho bạn nghe một câu chuyện thật đẹp, thật hợp lý, thật thuyết phục. Một câu chuyện được thiết kế không phải để dẫn đường cho bạn, mà để bảo vệ bạn khỏi việc phải cảm nhận nỗi sợ đang nằm bên dưới. Điều này xảy ra trong mọi mối quan hệ. Bạn cảm thấy được ai đó thấu hiểu và gọi đó là sự kết nối, nhưng có lẽ đó chỉ là sự nhẹ nhõm vì cuối cùng cũng có người chú ý đến mình. Thế là bạn bám lấy họ, không phải vì sự lành mạnh, mà vì bạn đã bị bỏ đói quá lâu. Nó cũng xảy ra trong công việc. Bạn nhận được một lời đề nghị và bụng dạ bạn thắt lại, không phải vì nó phù hợp, mà vì bạn cảm thấy sự khan hiếm đang bủa vây. Thế là bạn thuyết phục bản thân rằng đây là cơ hội lớn, trong khi thực tế đó chỉ là một cơn hoảng loạn lớn mà thôi. Nếu nhìn lại một cách thành thật, hầu hết những quyết định tồi tệ nhất của bạn không đến từ việc thiếu logic. Chúng đến từ việc bạn trung thành quá mức với một cảm xúc mà bạn chưa bao giờ dừng lại để đặt câu hỏi. Đó là sự nguy hiểm của những cảm xúc không được kiểm chứng. Nó cầm lái con tàu cuộc đời bạn, trong khi lý trí chỉ ngồi trang trí cho cái bảng điều khiển mà thôi. Bạn nghĩ mình đang kiểm soát, nhưng thực ra bạn chỉ đang tường thuật lại những gì thế giới nội tâm của bạn đã lỡ quyết định từ trước. Đây không phải là một lỗi lầm hay một khiếm khuyết nhân cách, đó chỉ là cách tâm trí bạn cố gắng để sinh tồn. Cảm xúc là thứ cổ xưa, nó nhanh, nó mang tính bản năng và bảo vệ. Nhưng khi bạn xây dựng cuộc đời mình xung quanh những xung năng đó, bạn trở nên dễ bị tác động thay vì chủ động. Hầu hết mọi người sống phụ thuộc vào thời tiết của cảm xúc. Họ nghĩ rằng nếu cái gì đó mang lại cảm giác mãnh liệt, nó phải là quan trọng. Nếu nó đau đớn, nó phải là sự thật. Nếu nó làm họ phấn khích, đó chắc chắn là một dấu hiệu. Nhưng người bản lĩnh không vận hành như vậy. Sự sáng suốt không đi theo cảm xúc, nó giữ cảm xúc đứng yên một chỗ. Nó để cho cảm xúc nói, nhưng không để cho cảm xúc dẫn đầu. Khi bạn suy nghĩ sắc bén, bạn sẽ nhận ra sự khác biệt giữa thứ bạn muốn và thứ bạn đang bị nghiện. Giữa những gì mang lại cảm giác quen thuộc và những gì thực sự tốt cho bạn. Sự nhận thức đó thay đổi tất cả. Bạn ngừng vội vàng để bào chữa cho mỗi lần cảm xúc dâng trào. Bạn ngừng gọi mọi sự lôi cuốn là tiếng gọi của định mệnh. Bạn bắt đầu nhận ra rằng bộ não không phải lúc nào cũng nói cho bạn sự thật, đặc biệt là khi nó đang cố né tránh nỗi đau. Hãy sống chậm lại, chờ đợi cho cảm xúc lắng xuống. Tự hỏi bản thân rằng nếu mình không cảm thấy thế này, mình sẽ biết được điều gì. Đôi khi câu trả lời sẽ rất đau lòng. Bạn có thể nhận ra cái mà bạn gọi là tình yêu thực chất chỉ là sự thèm khát được công nhận. Cái bạn gọi là tham vọng chỉ là sự so bì với người khác. Và cái cảm giác gấp gáp kia thực chất là nỗi sợ đang cố chạy nhanh hơn chính nó. Điều này không có nghĩa là bạn trở nên lạnh lùng, nó có nghĩa là bạn trở nên tự do. Tự do để cảm nhận mà không bị cai trị bởi cảm xúc. Tự do để chú ý đến cảm xúc mà không cần phải tuân lệnh nó. Cảm xúc không phải là kẻ thù, nó là thông tin, nhưng nó không phải là toàn bộ câu chuyện. Giống như một tia lửa, nó có thể thắp sáng sưởi ấm hoặc có thể thiêu rụi ngôi nhà của bạn. Sự khác biệt nằm ở chỗ bạn có hành động trước khi kịp suy nghĩ hay không. Sự sáng suốt yêu cầu một khoảng dừng, nó tạo ra khoảng trống giữa cảm giác và hành động. Và trong khoảng trống đó, bạn được chọn mình là loại người nào. Bạn có thể vẫn cảm thấy sợ hãi, nhưng bạn sẽ không để nỗi sợ cầm lái quyết định. Bạn bắt đầu nhận diện được sự khác biệt giữa khao khát và sự tuyệt vọng, giữa trực giác và xung năng nhất thời. Sự nhận thức này ban đầu sẽ giống như bạn đang mất đi thứ gì đó, và đúng là như vậy. Bạn đang mất đi cái ảo tưởng rằng mọi cảm xúc đều là sự thật. Sự mất mát đó chính là khởi đầu của sự trưởng thành. Người đời sẽ bảo bạn hãy tin vào bản năng, và đôi khi đúng là như vậy. Nhưng đôi khi bản năng chỉ là quá khứ của bạn đang cải trang mà thôi. Đôi khi bản năng chỉ là sự lo âu đang giả vờ làm sự khôn ngoan. Đó là lý do tại sao bạn cần nhiều hơn là cảm giác. Bạn cần một sức mạnh tâm trí vững vàng. Bạn cần sự tĩnh lặng và một cấu trúc nội tâm chặt chẽ. Vì nếu không có nó, mỗi cơn sóng cảm xúc mạnh mẽ sẽ trở thành một trận bão mà bạn không thể lái tàu đi qua được. Nhưng với nó, bạn sẽ trở thành người có thể cảm nhận sâu sắc nhưng vẫn quyết định một cách sáng suốt. Đó là cốt lõi của bản lĩnh, không phải là kìm nén cảm xúc mà là quan sát chúng rõ ràng.
Đừng vội vàng tuân lệnh, hãy tập thói quen dừng lại. Tách biệt cái cảm giác trong cơ thể ra khỏi câu chuyện mà tâm trí đang thêu dệt. Để khi đến lúc phải hành động, quyết định của bạn dựa trên mục đích sống, chứ không phải dựa trên sự hoảng loạn hay áp lực. Loại sáng suốt này không thể có được sau một đêm, nó được xây dựng theo thời gian. Bằng cách nhận ra các khuôn mẫu, bằng cách bắt thóp chính mình khi đang cố tìm lý do bào chữa. Và bằng cách nhẹ nhàng hỏi bản thân rằng điều này là sự thật hay chỉ là sự quen thuộc. Càng hỏi nhiều bạn càng có nhiều quyền lực hơn. Không phải loại quyền lực để thống trị người khác, mà là loại quyền lực để giữ chân mình đứng vững. Nó cho phép bạn đi xuyên qua sự hỗn loạn mà không bị mọi làn sóng cảm xúc cuốn đi. Cảm xúc là có thật, nhưng chúng không hề đáng tin. Cho đến khi bạn có thể cảm nhận chúng mà không cần phục tùng chúng, bạn sẽ mãi luôn nhảy theo nhịp điệu của người khác. Nhưng khi bạn dừng lại, cảm nhận và chọn lựa, bạn trở nên bất khả xâm phạm. Bạn không còn sống trong sự phản ứng, bạn đang chuyển động với một sự sáng suốt thầm lặng. Không phải vì nó mang lại cảm giác tốt, mà vì nó đúng. Sự khác biệt đó, dù vô hình, nhưng nó sẽ biến đổi một cuộc đời bị động thành một cuộc đời có chủ đích. Nó biến những tiếng ồn cảm xúc thành những hành động có ý nghĩa. Và theo thời gian, nó làm cho những quyết định của bạn không chỉ thông minh hơn mà còn trở nên đáng trân trọng hơn. Hầu hết mọi người nghĩ mình đang cẩn thận khi chờ đợi. Họ tin rằng càng giữ lại lâu thì càng có nhiều sự sáng suốt. Họ không nhận ra rằng cái họ đang thực sự làm là chờ đợi một sự chắc chắn hoàn hảo, một thứ không bao giờ tồn tại ngoài trí tưởng tượng. Tôi chỉ cần thêm một chút thời gian nữa, hoặc khi nào chắc chắn tôi sẽ hành động. Nhưng bên dưới những lời đó không phải là sự khôn ngoan, mà là nỗi sợ. Nỗi sợ khi đeo mặt nạ lý trí sẽ thuyết phục bạn rằng sự do dự chính là sự an toàn, rằng những gì chưa biết luôn là mối đe dọa, và rằng cho đến khi bạn thấy được mọi kết quả có thể xảy ra, bạn mới sẵn sàng. Nhưng đó không phải là sự sáng suốt, đó là một chiến lược để né tránh cam kết. Một cách để trì hoãn sự khó chịu của trách nhiệm, trong khi vẫn cảm thấy mình đang làm điều gì đó khôn ngoan. Sự thật là không ai bao giờ hoàn toàn sẵn sàng cả. Sẵn sàng theo cách mà hầu hết mọi người tưởng tượng chỉ là một huyền thoại. Bạn nghĩ mình đang mua thêm thời gian, nhưng thực ra bạn đang đổi lấy sự trì trệ để lấy một ảo tưởng. Và bạn càng đợi lâu, tâm trí bạn càng lấp đầy những khoảng trống bằng nỗi sợ hãi. Bạn tưởng tượng ra những điều tồi tệ nhất, bạn phóng đại những rủi ro. Và chẳng mấy chốc, bạn không còn đứng yên nữa, bạn đã bị mắc kẹt. Mắc kẹt trong một vòng lặp của việc nghĩ quá nhiều nhưng lại hành động quá ít. Chúng ta thường chịu khổ vì trí tưởng tượng nhiều hơn là vì thực tế. Tâm trí có thể trở thành kẻ hành hạ chính nó, và nỗi đau mà chúng ta dự đoán thường tệ hơn nhiều so với những gì chúng ta thực sự trải qua. Những kẻ nghiện sự chắc chắn không biết điều này. Họ nghĩ nếu họ đợi đủ lâu, khoảnh khắc hoàn hảo sẽ đến, con đường sẽ quang đãng, nỗi sợ sẽ biến mất. Nhưng nó không biến mất vì sự sáng suốt không đến trước hành động, nó được sinh ra từ hành động. Bạn không có được sự rõ ràng rồi mới bắt đầu đi, bạn phải đi thì màn sương mới bắt đầu tan biến. Đó chính là thứ phân biệt người có bản lĩnh với phần còn lại. Không phải là sự liều lĩnh, mà là sự tôn trọng thời gian. Hiểu rằng chính hành động sẽ làm sắc bén suy nghĩ của bạn. Khi bạn dấn thân vào cuộc sống, khi bạn bước vào sự khó chịu, khi bạn thực hiện cuộc gọi đó hoặc chấp nhận rủi ro đó, bạn không trở nên kém sáng suốt đi, bạn trở nên nhận thức rõ hơn. Bạn học được cái gì hiệu quả và cái gì không. Bạn cảm nhận được đâu là sức kháng cự thực sự và đâu chỉ là nỗi sợ đang ngụy trang. Và cái phản hồi đó, cái kết quả thực tế đó chứ không phải những kịch bản trong đầu, mới là nơi sự sáng suốt bắt đầu hình thành. Nhưng điều đó đòi hỏi lòng can đảm, không phải loại can đảm ồn ào, mà là loại can đảm thầm lặng. Loại can đảm nói rằng ngay cả khi tôi không biết tất cả mọi thứ, tôi vẫn biết đủ để bắt đầu. Sự thay đổi trong thái độ đó sẽ biến bạn từ một người quan sát thụ động thành một người làm chủ cuộc đời mình. Vì khi bạn yêu cầu sự chắc chắn trước khi hành động, bạn không phải đang bảo vệ bản thân, bạn đang bắt giữ chính mình làm con tin. Nhu cầu chắc chắn sẽ giết chết mọi động lực. Nó lấy đi từng tia lửa khao khát, từng khoảnh khắc thấu hiểu, từng lời thì thầm của trực giác và chôn vùi chúng dưới đống phân tích. Bạn bắt đầu nghi ngờ bản năng của chính mình, bạn tìm kiếm sự xác nhận từ bên ngoài. Bạn hy vọng ai đó sẽ cho bạn sự cho phép để nhảy vọt, nhưng sẽ không có ai làm thế cả. Bởi vì sự sáng suốt bạn đang tìm kiếm không nằm trong sự đồng ý của người khác, nó nằm trong chính hành động của bạn. Trong quyết định hành động dù biết rằng mình có thể sai, nhưng vẫn chọn sống một cách trọn vẹn. Đó không phải là liều lĩnh, đó là trách nhiệm. Và đó là nơi sức mạnh thực sự được xây dựng. Không phải ở một quyết định hoàn hảo, mà ở sự sẵn sàng gánh vác sức nặng của lựa chọn đó. Nói rằng đây là lựa chọn của tôi đã chọn nó và tôi sẽ đối mặt với những gì sắp tới.
Loại quyền sở hữu đó không đến từ sự chờ đợi, nó đến từ việc dấn thân hoàn toàn. Đừng đợi thế giới phải trở nên có lý thì bạn mới hành động. Hãy hành động theo cách mang lại ý nghĩa cho thế giới của bạn. Bạn không cần biết chính xác kết thúc để bắt đầu. Bạn không cần một tấm bản đồ hoàn chỉnh để bước đầu tiên. Và bạn chắc chắn không cần phải dập tắt mọi nỗi sợ hãi trước khi tiến về phía trước. Bạn chỉ cần thành thật về những gì đang thực sự cản trở mình. Đó là sự khôn ngoan hay là sự né tránh? Đó là sự suy ngẫm hay là sự trì hoãn? Bởi vì hầu hết thời gian, bạn càng đợi sự sáng suốt lâu bao nhiêu, việc hành động càng trở nên khó khăn bấy nhiêu. Quyết định đó sẽ lớn dần lên trong tâm trí bạn như một bóng ma, và bóng ma thì sống bằng thời gian. Bạn càng nuôi dưỡng chúng lâu, chúng càng trở nên tăm tối. Nhưng khi bạn hành động, khi bạn quyết định ngay cả khi không chắc chắn hoàn toàn, bạn sẽ lấy đi sức mạnh của chúng. Bạn ngắt quãng cái vòng lặp đó, bạn ngừng tiêu tốn năng lượng cho một câu hỏi vốn dĩ không được thiết kế để giải quyết bằng lý thuyết mà phải bằng thực tiễn. Sự thay đổi đó sẽ xoay chuyển mọi thứ, vì bạn bắt đầu tin tưởng vào bản thân mình. Không phải vì bạn biết hết mọi câu trả lời, mà vì bạn không còn sợ việc mình bị sai nữa. Đó là thứ làm cho tâm trí bạn mạnh mẽ hơn, không phải sự hoàn hảo mà là sự chuyển động. Ngay cả khi bạn thất bại, ngay cả khi quyết định đó dẫn đến nỗi đau, đó vẫn là một bước đi đúng đắn. Tại sao? Bởi vì bạn đã hành động dựa trên sự chính trực, chứ không phải nỗi sợ hãi. Và từ hành động đó, bạn học được những điều mà bạn không thể học được bằng bất kỳ cách nào khác. Những thứ sống động, những thứ bạn tự giành lấy được, những thứ có thật. Và cái thực tế đó, dù nó có không hoàn hảo đến đâu, vẫn luôn hữu ích hơn ảo tưởng về sự chắc chắn. Sự sáng suốt cuối cùng không phải là một cảm giác, nó là một tư thế. Một cách đứng vững trong cuộc đời và nói rằng tôi sẽ không đợi cho đến khi sẵn sàng, tôi sẽ sẵn sàng bằng cách hành động. Không phải là luôn đúng, mà là luôn sẵn lòng. Sẵn lòng hiện diện, sẵn lòng thử sức, sẵn lòng điều chỉnh và sẵn lòng học hỏi. Và sự sẵn lòng đó chính là nền tảng của mọi thứ có ý nghĩa. Bởi vì những người cần mọi câu trả lời trước khi bắt đầu sẽ chẳng bao giờ bắt đầu cả. Nhưng những người bước đi với sự không hoàn hảo, một cách can đảm, sẽ xây dựng nên một cuộc đời không chỉ sáng suốt mà còn sâu sắc vô cùng. Đừng quên đăng ký kênh để nhận thêm những bài học bản lĩnh sống mỗi ngày nhé, người anh em. Chúng ta đang sống trong thời đại của thông tin, nhưng nghịch lý là càng biết nhiều, chúng ta lại càng thấy mông lung hơn là được khai sáng. Không thiếu những ý kiến, những lời giải thích, những chiến thuật và những câu chuyện ngoài kia. Bạn lướt điện thoại đủ lâu và bạn sẽ tìm thấy hàng ngàn cách để sống, để nghĩ, để chữa lành, để thắng, để buông bỏ, và rồi lại bắt đầu lại từ đầu. Nghe thì có vẻ giống như sự khôn ngoan, nhưng sự thật là nó chẳng thay đổi được gì cả. Bạn nghe podcast khi đang lái xe, bạn lướt qua các chủ đề tư vấn trong giờ ăn trưa, bạn đắm mình trong những tiếng ồn từ suy nghĩ của người khác. Và đến cuối ngày, đầu bạn thì đầy ắp chữ nhưng phương hướng cuộc đời vẫn mờ mịt như sương mù. Bởi vì sự sáng suốt chưa bao giờ nằm ở chỗ bạn biết bao nhiêu, mà là ở chỗ bạn biết nên lờ đi những gì. Sự thật là hầu hết thông tin ngoài kia không phải để giúp bạn, nó ở đó để giữ bạn tiếp tục xem, tiếp tục lướt và tiếp tục khao khát nhiều hơn. Nó đánh vào trí tò mò, vào sự bất an, vào nhu cầu muốn cảm thấy mình đang làm gì đó chỉ bằng cách học một cái gì đó. Nhưng việc tiêu thụ thông tin không phải là sự sáng suốt. Thực tế, nếu bạn không cẩn thận, chính nó sẽ trở thành thứ làm bạn mù quáng. Nó làm cùn đi bản năng của bạn, bạn ngừng tin vào tiếng nói của chính mình vì nó bị chôn vùi dưới hàng trăm tiếng nói khác có vẻ tự tin hơn, bóng bẩy hơn, chắc chắn hơn. Và thế là, một cách chậm rãi, bạn trao chiếc la bàn nội tâm của mình cho những người thậm chí còn chẳng biết bạn đang đứng ở đâu. Sự sáng suốt không được xây dựng trong một trận bão của những ý kiến, nó được xây dựng trong sự tĩnh lặng. Trong khoảng không giữa các suy nghĩ, nơi mà những nhận thức của chính bạn cuối cùng cũng có chỗ để trỗi dậy. Nhưng chúng ta lại được dạy để sợ sự tĩnh lặng đó. Chúng ta lấp đầy nó bằng tiếng ồn vì sợ rằng nếu mình dừng việc nạp thông tin lại, mình sẽ bị tụt hậu. Nhưng tụt hậu so với ai? So với cái gì? Sự theo đuổi các luồng dữ liệu liên tục thực chất là một nỗi sợ hãi được ngụy trang. Bạn cứ thu thập thông tin vì bạn quá sợ phải hành động dựa trên những gì bạn đã biết. Nhưng nếu thông tin đó không thay đổi hành động tiếp theo của bạn, thì nó chỉ là rác thải tâm trí. Hãy bắt đầu lọc lựa một cách tàn nhẫn. Không phải mọi thứ đều xứng đáng có một chỗ trong đầu bạn, không phải tiếng nói nào cũng được phép truy cập vào thế giới nội tâm của bạn. Bạn cần những ranh giới, không chỉ trong các mối quan hệ mà còn trong việc nạp thông tin mỗi ngày. Bạn sẽ không để một người lạ bước vào nhà mình và sắp xếp lại đồ đạc. Vậy tại sao bạn lại để những nội dung ngẫu nhiên sắp xếp lại các ưu tiên, niềm tin và trạng thái cảm xúc của mình? Đôi khi, tiếng nói nguy hiểm nhất không phải là tiếng nói to nhất, mà là sự ảnh hưởng thầm lặng từ những thứ bạn nạp vào mà không hề kiểm chứng. Người có bản lĩnh sẽ bảo vệ tâm trí mình như bảo vệ một pháo đài. Không chỉ khỏi sự tấn công,
mà còn khỏi sự lộn xộn. Vì sự lộn xộn dẫn đến sự nhầm lẫn, và sự nhầm lẫn theo thời gian sẽ dẫn đến sự xói mòn bản sắc. Bạn không mất đi chính mình ngay lập tức, bạn mất đi từng chút một qua mỗi thói quen sao nhãng, qua mỗi bài báo gieo rắc sự nghi ngờ, qua mỗi lời khuyên nghe có vẻ hay nhưng lại đưa bạn rời xa sự thật của chính mình. Vì vậy, hãy bắt đầu đặt những câu hỏi khác đi. Không phải là cái này có thú vị không, mà là cái này có giúp tôi chuyển động không? Cái này có làm sắc bén quyết định tiếp theo của tôi không? Và nếu câu trả lời là không, hãy buông nó ra. Sự sáng suốt thường cảm thấy giống như một vấn đề về tâm trí, nhưng nó thực chất bắt đầu từ một không gian vật lý. Bạn có thể thử mọi kỹ thuật, viết nhật ký, nghe những lời khuyên thông thái, nhưng nếu môi trường xung quanh bạn là một đống hỗn độn, tâm trí bạn sẽ phản chiếu chính sự hỗn độn đó. Môi trường bạn sống chính là cái khung cho tâm trí bạn. Và nếu cái khung đó chứa đầy tiếng ồn, sự bừa bộn và những thứ gây sao nhãng, bạn sẽ gần như không thể tiếp cận được một suy nghĩ sâu sắc. Hãy nhìn xung quanh mình đi, thật sự nhìn đấy. Có những tờ giấy vứt lung tung, có hàng chục tab trình duyệt đang mở mà bạn chẳng chạm vào cả tuần nay, có những ý tưởng viết dở dang nằm rải rác. Đó không chỉ là sự thiếu ngăn nắp, đó là ma sát của tâm trí. Mỗi món đồ đó là một lực kéo, mỗi thông báo điện thoại là một sự rò rỉ năng lượng. Người bản lĩnh biết chịu trách nhiệm về bầu không khí xung quanh suy nghĩ của mình. Sự sáng suốt không cần sự hoàn hảo, nhưng nó cần sự chủ đích. Khi môi trường của bạn sạch sẽ, không chỉ về vẻ ngoài mà còn về năng lượng, suy nghĩ của bạn sẽ ngừng chạy loạn. Bạn bắt đầu cảm nhận được sự khác biệt giữa những gì quan trọng và những gì chỉ là khẩn cấp giả tạo. Có một loại tĩnh lặng sẽ quay trở lại, không phải sự tĩnh lặng trống rỗng, mà là sự tĩnh lặng đến từ việc mọi thứ đã vào đúng chỗ của nó. Những hành động nhỏ như dọn dẹp bàn làm việc, tắt bớt thông báo, hay đơn giản là úp điện thoại xuống khi đang nói chuyện, chúng không chỉ là sự ngăn nắp. Chúng là sự tôn trọng bản thân. Tâm trí bạn không được thiết kế để bị kích thích suốt cả ngày. Nó cần không gian để những nhận thức sâu sắc có thể vang vọng và nổi lên. Hãy tự hỏi mình, bạn thực sự đang tối ưu hóa cuộc đời mình cho điều gì? Nhiều người nói họ muốn bình yên, nhưng hành động của họ lại chọn sự hỗn loạn. Họ ở lại trong những mối quan hệ bào mòn sức lực, làm những công việc khiến họ kiệt sức, duy trì những thói quen không cho họ chỗ để thở. Họ nói muốn tự do nhưng lại đuổi theo sự chấp thuận của người khác, thứ biến họ thành tù nhân của những lời phán xét. Cho dù bạn có nhận ra hay không, bạn luôn đang tối ưu hóa cho một thứ gì đó. Mọi lựa chọn bạn thực hiện đều là một lá phiếu cho cái điều mà bạn coi là quan trọng nhất. Nếu kết quả cuộc đời bạn hiện tại toàn là sự căng thẳng và mông lung, thì có thể bạn đang vô tình tối ưu hóa cho sự thoải mái tạm thời hoặc sự công nhận từ bên ngoài thay vì sự trưởng thành và bản lĩnh thật sự. Làm chủ tâm trí có nghĩa là học cách ngồi lại với sự khó chịu thay vì vội vàng chạy đi tìm sự sao nhãng. Nghĩa là dám nói không với những cơ hội nghe có vẻ tốt nhưng lại sai lệch với con đường bạn đã chọn. Sự sáng suốt không yêu cầu bạn phải hoàn hảo, nó yêu cầu bạn phải cụ thể. Bạn thực sự muốn cuộc đời mình chuyển động về phía nào? Khi mục tiêu của bạn trở nên duy nhất và rõ ràng, tâm trí bạn sẽ bắt đầu tự làm sạch chính nó. Những thứ không cần thiết sẽ tự rơi rụng. Bạn ngừng đàm phán với mọi ý kiến mới, bạn ngừng cố gắng làm hài lòng tất cả mọi người. Bạn trở nên có chủ đích hơn, ít hối lỗi hơn và bắt đầu thiết kế cuộc đời mình xung quanh những tín hiệu nội tâm thay vì những tiếng ồn bên ngoài. Đừng đợi cho đến khi mọi thứ trở nên hoàn hảo mới bắt đầu suy nghĩ sắc bén. Hãy bắt đầu ngay tại không gian bạn đang sống, với những thông tin bạn đang nạp vào mỗi ngày. Hãy nhớ rằng, sự sáng suốt là một nghệ thuật của việc nhìn xuyên qua bề mặt, của việc giữ vững trung tâm khi thế giới cố gắng làm bạn lay chuyển. Nó không phải là về việc thắng trong mọi tình huống, mà là về việc không đánh mất chính mình trong những tình huống đó. Đó là pháo đài duy nhất đáng để bạn bảo vệ. Cảm ơn bạn đã lắng nghe đến tận những giây phút này. Đừng quên đăng ký kênh Nhịp Sống Khắc Kỷ để chúng ta cùng nhau rèn luyện bản lĩnh sống mỗi ngày.